Xin chào các bạn đang quay trở lại với channel Ninh Tito. Các bạn thân mến, ngày hôm nay hãy cùng Ninh đi ăn sáng nhé. Lâu lắm rồi thì mình không dậy sớm và dẫn các bạn đi ăn sáng, nên là ngày hôm nay đi food tour buổi sáng trong tập bản đồ ăn này chắc chắn sẽ có rất nhiều món ngon. Bây giờ thì hãy cùng quay trở lại thời điểm cách đây 2 tiếng. Anh dạo này còn xem phim một mình, em thì vẫn thế, đồ ăn và shopping. Ngày xuân anh có xuống phố không người và tán dương cỏ cây lặng thinh. Anh dạo này có đi xa cuối tuần, anh dạo này có gặp mình và Quân. Hàng đêm anh có nghe hát xa xăm từ quán ăn phụ du ngoài sân. Hello, xin chào các bạn đang quay trở lại với channel Ninh Tito. Các bạn thân mến, hôm nay thì là một ngày thứ ba đầu tuần và mình quyết định là sẽ dậy sớm hơn một chút. Ví dụ bình thường mình dậy 10 giờ, hôm nay mình sẽ dậy 7 giờ để mình có thể dẫn các bạn đi ăn sáng. Hôm trước thì mình có làm một cái clip đi loanh quanh Hà Nội, xong rồi ăn cơm bụi và ăn bún bung, xong rồi rất là nhiều các bạn ở Việt Nam, đặc biệt là cả những bạn ở Việt Nam nhưng đang ở nước ngoài có nhắn cho Ninh là lâu lắm rồi không thấy anh Ninh làm các clip về Hà Nội. Ôi thì đợt rồi dịch quá, với cả là mình cũng bây giờ mới bắt đầu có hứng lại để đi quay quanh Hà Nội, đặc biệt là trong mùa dịch thì thực sự những cái clip đấy rất là hiếm, nên là mình sẽ quyết định dẫn các bạn đi một buổi sáng nhân cái đợt mà Hà Nội đang cho phép mở lại để có thể bán hàng các thứ. Đấy, thì bây giờ chúng ta sẽ cùng đi ăn sáng với Ninh nhá. Và để mình có động lực ăn thật nhiều ngày hôm nay, các bạn đừng quên like, share, subscribe kênh YouTube của Ninh, cũng như là follow Ninh trên Instagram và fanpage Ninh Eating và TikTok Ninh Tito. Bây giờ hãy cùng đi ăn sáng với Ninh nhá. Đấy, bình thường thì mình sẽ đi lên trên cầu trên này, nhưng mà hôm nay thì mình sẽ đi ở dưới. Tại vì mình... Ôi dồi ôi, mưa rồi. Mọi người có nhìn thấy mưa ở trên kính này không? Anh vẫn đang ở đấy à? Này, anh bảo này, hay là mua luôn đi. Tại vì anh đang trên đường thì thấy mưa xứ rồi. Mua luôn đi xong rồi lên xe ăn. Hello. Mua được gì rồi? Mua được 2 suất xôi, hết xôi ngô rồi. Thế á, chán. Đây, cái hàng xôi đấy đây mọi người ạ. Bây giờ thì ăn thôi. Đây là Trung Anh. Nhom cái gì mà nhom. Ôi dồi ôi, lốp quá. Em mua được xôi gì đấy? Em mua xôi xéo và xôi nửa xéo nửa ngô. Hết sạch ngô à? Hết ngô mình đến muộn quá. Em gọi suất đầy đủ gồm chả, ruốc là 15.000 một suất. Rẻ đấy chứ. Bình thường anh đọc là thấy mọi người bảo mua là sẽ 10.000 một suất. Đợt trước Ninh có review cái hàng xôi cô Mây này rồi mọi người ạ. Hàng xôi cô Mây là một hàng xôi bán được hơn 20 năm rồi. Và cái cô Mây này thì mở đầu tiên sẽ ở góc Lý Thường Kiệt ra với cả Hàng Bài. Xong đấy thì bây giờ cô ấy có thêm một nhà nữa là con gái cô ấy bán ở ngay phía bên đầu Vọng Đức, là ngay đằng sau đấy, để bởi vì lượng khách đông quá cô ấy không tải hết được nên là tách ra. Bây giờ không biết là có 2 cơ sở hay nhiều cơ sở hơn nữa, nhưng mà ăn khá là ngon. Nhưng mà hôm nay thì đấy, tại vì là dịch quá nên là cô ấy chỉ đúng có một cái gánh nhỏ xong rồi bán mang đi thôi, chứ không ngồi ăn ở đấy. Thì chúng mình cũng mua đi, nhưng bây giờ đếch biết ăn ở đâu. Nhưng bây giờ chắc chúng mình sẽ kiếm một quán cà phê nào đấy ở trên phố Nguyễn Hữu Hân. Lâm thì ngồi rồi, nhưng mà Lâm vẫn đẹp nhỉ. Xong rồi làm ly cà phê trứng rất là Hà Nội luôn. Xôi còn nóng không? Xôi luôn ấm nóng nhá. Cô Thế làm nhanh tay kinh khủng, làm thắt. Cô luôn nhớ đơn ấy. Mà vấn đề là tay cô gọt không, thái đậu không cần nhìn. Đây mọi người ơi, chúng mình gọi 2 ly bạc xỉu. Và bên này là một ly cà phê sữa đá. Cho nhiều sữa thì khác gì bạc xỉu hả Trung Anh ơi. Đó, bây giờ thì chúng mình sẽ ăn xôi. Và chào Đức nhá. Lại là Đức đây. Xin chào các bạn. Nào, sau đây thì chúng ta sẽ đến với màn unbox xôi mọi người ạ. Đến với đây là xôi ngô hay là xôi nửa ngô nửa xéo? Ngon đấy, có cả chả. Thơm quá. Đây từng này có 15.000 anh ạ. Thế á? Quá rẻ luôn ấy. Còn bên này là cái gì? Em ơi, các bạn nhìn không? Cái màu xôi nó vàng ươm luôn. Lại có cả một chút mỡ này. Đấy, các bạn nhìn thấy cái mỡ ở đây không? Mỡ ở trong xôi xéo rất ngon. Chả các bên này khác à? Có một tí ngô. À, đây là xôi ngô. Đây là xôi ngô. Thật ra hai cái này chả khác gì nhau cả ấy. Mình sẽ chụp một con ảnh đã. Chứ rồi hôm nay mặc quần ngắn nhiều đùi cho mình quá. Đói quá. Ok mọi người, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng ăn xôi nhé. Ninh lấy thêm một cái máy điện thoại nữa để tiếp cận. Đây mọi người ạ, đầu tiên chúng ta sẽ có một miếng chả to đùng. Chả này là chả thịt thôi đúng không? Chả
chứ không phải chả quế hay là chả ấy đâu mọi người ạ. Ở phía bên dưới này chúng ta sẽ có, đây là ruốc, rất là nhiều ruốc với hành. Dưới lớp ruốc với hành chúng ta sẽ có đậu, chính là cái đậu mà cô ấy. Đấy mọi người ạ. Đó, và dưới đấy thì chúng ta sẽ có một lớp xôi màu vàng như thế này. Rồi bây giờ mình sẽ xúc một miếng này. Lần sau khéo phải mang một cái bộ thìa dĩa với cả đũa của mình đi. Ăn thế này khó ăn quá mà nó cũng không tốt lắm. Mời các bạn nhé. Mời các bạn ăn xào với Ninh nhé. Ngon quá. Mọi người ạ, Ninh mải ăn quá quên sứ không review. Sao em thấy xôi sao còn anh á? Anh thấy đầu tiên là cái hạt xôi rất là mẩy này, và quan trọng là dẻo. Xôi rất là dẻo luôn. Chúng ta dưới thêm một chút mỡ hành vào ăn cảm thấy rất là ngon. Và nó kiểu nó không quá ngậy đâu, các bạn cảm giác kiểu dưới mỡ và tưởng nó ngậy nhưng mà thực sự không. Nếu mà xôi xéo mà thiếu hành ấy, thực sự là một ngập, mà thiếu nước mỡ là một cái điều gì đấy rất là thiếu sót. Cái xôi này em thấy nó có vị rồi. Có vị, nó rất thơm, kiểu người ta kiểu không xôi với cả thêm cả ít muối hoặc là có cả hành trong đấy nữa nên xôi rất thơm. Không, thật ra là xôi xéo của cô Mây là một cái hàng xôi mà nổi tiếng ở Hà Nội với cái việc là rất nhiều hành khô. Rất nhiều hành khô. Nên là nếu mà ai thực sự thích ăn hành khô ấy, chắc chắn là sẽ thích cái hàng này. Cái đậu ở đây Ninh có thấy cũng ngon. À, để thử một miếng chả, cầm hộ mic phát nào. Chả này nó không theo kiểu mỡ đâu. Chả này rất là nạc nhưng mà ăn cũng ngon thơm. Cho thử miếng xôi ngô ấy. Ngon quá. 15.000 một cái suất này, ăn buổi sáng ngon quá. Mỗi tội là nó đông quá. Đi qua đấy các bạn sẽ thấy rất đông. Các bạn ngồi từ 6 giờ sáng, 5 giờ sáng đến 9 giờ, 10 giờ sáng là hết rồi. Nó đông lắm, lúc nào nó cũng đông. Là hết rồi. Sau đây chúng ta sẽ thử sang một thìa xôi ngô. Các bạn thấy không? Trong đây có cái hạt ngô. Ngon quá. Xôi ngô vị nó hơi khác, bởi vì ăn ngô ở đây nó sẽ thơm thơm và nó thơm thơm. Đó, các bạn thấy không? Trong đây sẽ có những cái hạt ngô như thế này. Bây giờ thì mình sẽ uống cà phê. Cà phê Lâm thì mình đã quay rất là nhiều lần rồi. Trong đó thì nếu mà các bạn muốn thưởng thức cà phê trứng ở Lâm ấy, thì các bạn có thể kéo lại clip mà 24 giờ ăn gì ở Hà Nội. Mình cũng có qua đây uống cà phê trứng. Hôm đấy thì Ninh uống khá là ngon, thì các bạn có thể qua đây để thử. Còn bây giờ thì mình sẽ uống cà phê bạc xỉu. Ở phía trên nó sẽ là cà phê và dưới nó là sữa này. Sau đó thì mình sẽ ngoáy đều nó lên. Đây mọi người ạ. Cà bạc xỉu với cà phê sữa nó chả khác. Anh đã bảo nó chả khác gì nhau cả. Ui, tự dưng lúc này ánh nắng nó le lói vào mắt Ninh. Trời ơi, thật là thích. Các bạn ạ, mình rất là may mắn. Cứ dừng chân ở chỗ nào thì chỗ đấy nó sẽ hửng nắng lên để mình có thể quay. Xong, thề với các bạn luôn, thì nữa mình bước khỏi quán là kiểu gì trời nó cũng sẽ mưa hết. Ăn đi, ăn đi. Ngon quá. Mời các bạn một ly cà phê buổi sáng với cả Ninh nhá. Cà phê sữa. Cà phê bạc xỉu. Cà phê sữa nhiều sữa. Còn ít sữa cả bạc xỉu. Ngon. Hơi nhiều đá vụn nhưng mà ngon. Không, mấy ngồi ở đây cảm giác nó khá là thích ý. Ngày xưa Ninh không uống được cà phê đâu, Ninh sẽ bị say. Nhưng mà dạo gần đây khi mà uống được ấy, mình bắt đầu kiểu gọi là mua cả một cái máy pha cà phê về nhà để có thể pha ở nhà. Nhưng mà cái cảm giác mà chúng ta ngồi ở vỉa hè, chúng ta thưởng thức một cái không khí trên phố như thế này và chúng ta uống cà phê, nó lại là một cái cảm giác rất là khác. Còn ở nhà chỉ là chống cháy thôi. Chống cháy thôi. Quay trở lại với đĩa xôi, chỉ mong rằng là các bạn đến Hà Nội nếu mà buổi sáng sớm không biết ăn gì thì chúng ta sẽ có một option đầu tiên, đó chính là xôi xéo cô Mây. Đó. Hà Nội phải ăn xôi xéo ấy. Đúng, thật ra thì Hà Nội có rất là nhiều loại xôi. Các bạn có thể thấy là các cái gánh xôi rồi các cái hàng xôi nó len lỏi khắp mọi nơi ở Hà Nội. Ngay Nguyễn Thị Huân mà mình đang ngồi đây cũng sẽ có một hàng xôi, đó chính là xôi Yến. Nhưng mà lâu lắm rồi không ăn. Hôm nào sẽ thử ăn lại, tại vì thấy mọi người bảo là dạo này phong độ nó cũng có khen có chê, nên là mình sẽ ăn thử lại mọi người ạ. Đó, còn chúng ta cũng sẽ có cả xôi sòn này, xôi thợ nhuộm này, thợ nhuộm có tận 2 hàng này, xong có xôi cả xôi ở trên phố gì ăn đêm Tống Duy Tân cũng có. Nên là mình sẽ bắn một vài cái địa chỉ ăn xôi cho các bạn ở trên màn hình để các bạn có thể tham khảo nhé. Còn bây giờ thì chúng mình sẽ ăn hết bát xôi này, uống hết cà phê ở Lâm, sau đó thì chúng mình sẽ Tính sao? tính sau nhỉ. Thôi,
chúng mình đã dùng xong bữa sáng rồi. Tuy nhiên thì mình nghĩ rằng là bây giờ chúng mình cần phải đi ăn thêm một cái gì nữa đây. Tại vì là thực sự là với một cái gói xôi như Ninh thì sức ăn như Ninh không thể no được. Nên là bây giờ chúng ta sẽ đi kiếm một cái quán khác. Và cái quán này thì cũng là lần đầu tiên Ninh thử luôn mọi người ạ. Quán này đã rất là nổi tiếng ở trên phố Đinh Liệt rồi, nhưng mà chưa bao giờ mình đi ăn. Mình đã thấy nó rất là nhiều lần rồi. Đó chính là một quán mì Vằn Thắn. Bây giờ thì hãy cùng lên xe và đi với chúng mình nhé. Đó, các bạn thấy Hà Nội khi mà nắng lên là rất là đẹp không? Mỗi tội là nếu mà nắng như thế này từ sáng thì đến chiều nó sẽ nóng lắm. Chiều mưa anh ạ. Chiều mưa á? Đây các bạn này. Bên này có một cái gánh hoa. Đi Hà Nội rất là nhiều những cái xe hoa như này, nhiều xe còn đẹp hơn cơ. Các cô ấy bày nhiều thứ lắm. Bây giờ thì chúng mình sẽ đi tìm một cái chỗ gửi xe ở trên gần phố Đinh Liệt. Và chúng ta ôi quên thắt dây an toàn, đợi một xíu ạ, mải quay quá. Lúc này cái bạn nhân viên nhận ra nha. Lúc này cái bạn nhân viên nhận ra xong rồi: Ê, anh Ninh, bạn hỏi gì? Cho hỏi có phải là anh Ninh Tito không ạ? Xong em bảo sao? Bạn nói thế thôi, bạn có hỏi gì nữa đâu, bạn nhận ra anh thôi. Lại quá. Welcome to Hoàn Kiếm Lake. Đây mọi người ạ. Trời ơi đẹp quá. Nắng lên đẹp quá. Đi qua bao nhiêu lần con đường này, vẫn lần đầu đi qua vẫn quay. Đẹp quá. Mọi người có thấy xa xa cầu Thầy Húc không? Bên kia cong cong kia là cầu Thầy Húc mọi người ạ. Và đi vào ra đền Ngọc Sơn. Bên này thì sẽ là chỗ kem Thủy Tạ này. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đi thôi. Đi thôi. Hello mọi người nhé. Welcome to Hanoi. Cứ tưởng rằng chúng ta sẽ phải quay vào một ngày thời tiết Hà Nội mưa thì cũng được thôi. Nhưng mà Hà Nội nắng các bạn thấy có đẹp không? Đẹp dã man luôn. Nên là chúng ta sẽ cùng Hà Nội đau lòng quá. Hello mọi người, hiện tại thì Ninh đang ở số 9A phố Đinh Liệt. Và cái quán này như lúc nãy mình có giới thiệu ấy là mở rất lâu rồi. Mình cũng biết qua Thục Anh rất là lâu, nhưng mà bây giờ thì mình mới có dịp đến thưởng thức. Thì hãy cùng ăn thử nhé. Hôm nay mình có gọi ở đây một bát. Đây là sủi cảo này. Ở trong đây có nguyên sủi cảo thôi, với cả thịt thiết các thứ. Bên này sẽ là mì Vằn Thắn. Trong mì Vằn Thắn thì cũng sẽ có sủi cảo, nhưng mà nó sẽ có cả sợi mì nữa. Đó. Còn phía bên này sẽ là cái phần sủi cảo cho bát trộn. Đây chính là cái bát trộn này mọi người ạ. Nhìn rất là ngon. Nhìn cái sốt có vẻ ngon đấy, nhưng mà không biết thế nào. Bây giờ mình sẽ ăn thử cái này trước. Nước dùng rất là vừa, không bị mặn. Nên biết một hàng khá là ngon, nhưng mà nước dùng ở đấy nó cứ không đều nhau, lúc hôm mặn hôm vừa ấy. Nhưng hôm nay ở đây vừa này. Được. Các bạn thích ăn mì Vằn Thắn nhiều hẹ không? Ninh là chuyên gia ăn hẹ. Mình không thích ăn hành nhiều, nhưng mình thích ăn hẹ nhiều. Nhưng cái bát mì Vằn Thắn mình sẽ rất là thích. Mời cả nhà ăn sáng lại một lần nữa với Ninh nhé. Sợi mì dai, thử sủi cảo nha. Được, rồi bát mì Vằn Thắn này sẽ có giá 45.000. Nên thấy đây là một cái giá khá là hợp lý ở trên phố cổ. Đây. Bây giờ mình sẽ ăn thử đến bát mì trộn. Đây. Nói là mì trộn khô thôi nhưng mà thực sự nó vẫn rất là đậm sốt mọi người ạ. Mình thấy một bát ở đây nó cũng không quá ít như là nhiều cái lời review ở trên mạng đâu. Với cả so 45.000 ở trên phố cổ thế này cũng là hợp lý. Cho đờ. Có nóng không nhỉ? Cái sốt trộn nó hơi chua chua cay cay. Nếu mà bình thường Ninh không ăn sáng trước rồi ấy thì Ninh sẽ gọi thêm là quẩy ấy. Nhưng mà thôi, hôm nay ăn nhiều sợ no. Mọi người ạ, bình thường cái phố Đinh Liệt này nó đông lắm. Hai bên hàng quán nó mở kiểu đồ lưu niệm cho Tây, rồi khăn, rồi len các thứ rất là nhiều. Đây là đầu ngõ Trung Yên và đây là hàng ăn sữa chua Thạch Lá Nếp yêu thích của Ninh. Nhưng mà Ninh ăn nhiều ở đấy quá rồi, nên là mình quyết định mình sẽ đi ăn một cái hàng khác. Đó chính là hàng chè 4 mùa. Hàng đấy thì mình ăn rất nhiều nhưng chưa bao giờ mình quay mọi người ạ. Mà nhắc đến cái quán lúc nãy thì ra ngoài rồi mình review lại một chút, em thấy quán đấy thế nào?
Em thấy ăn cũng được. Em thích cái nước hơn. Cái nước nó ăn vừa phải nhưng mà nhiều người sẽ thấy hơi đậm đấy. Cái nước đấy nên thì ăn ok. Nhưng mà nó thơm mùi tôm hơn một chút thì sẽ ngon. Giống như nhiều người bảo là cái quán đấy kiểu bây giờ nước dùng nó không còn ngon như trước. Nhưng nó vẫn đủ. Nó vẫn đủ với cái giá 45.000 nên thấy là nó ok. Đấy, còn cái trộn thì nó không ngon lắm, cái sốt nó hơi ngấy. Các bạn ăn trộn thì các bạn có thể lên cái quán ở trên Đầu Lê Duẩn nhưng thấy ăn cái trộn cũng được. No quá. Bây giờ rẽ bên nào nhỉ? Cái hàng bánh đa kê rất lâu rồi mình không ăn bánh đa kê. Nhìn ngon chưa? Một cái này là 10.000 hả cô? Đó, đầu tiên chúng ta sẽ quết cái kê vào trong bánh. Sau đó thì đây sẽ là đậu xanh rắc lên và cho thêm đường. Món này ngày xưa Ninh hay về quê ăn thôi. Trên Hà Nội thì thỉnh thoảng mới thấy. Nhưng mà ngon, ăn ngọt ngọt một chút. Đó, cô sẽ rắc thêm đường. Dạ vâng, thế thôi cô ạ. Tôi không cần túi ạ, cháu cầm tay ạ. Dạ cảm ơn. Cho tiền đấy, xin tiền nào. Mình đang ngồi tại quán chè 4 mùa hàng cân rồi nhưng mà bây giờ đang chưa có người bán thì mình sẽ tranh thủ ăn cái bánh đa kê này mọi người ạ. Món tuổi thơ luôn, lâu lắm rồi mình không ăn. Đó, bây giờ mời các bạn cùng ăn thử bánh đa kê với mình nhé. Bánh đa rất giòn. Tả vị kê thế nào nhỉ? Vị kê nó kê kê ấy, ăn ngon. Nói thế thôi chứ thật ra thì cái vị kê nó sẽ không rõ, ăn nó sẽ chỉ kiểu bột bột mát mát thôi. Quan trọng là các bạn sẽ thấy là cái vị đậu xanh ở trong đây này nó rất là thơm, nó bùi. Và chúng ta có một chút đường. Cái này bạn nào rắc nhiều đường cũng được. Càng rắc nhiều đường càng ngọt thì nó sẽ càng ngon. Đó. Và quan trọng là cái bánh đa này cái vỏ nó cũng phải ngon nữa. Bánh đa kê các bạn không nên để lâu nó ỉu cái bánh đa thì ăn nó không ngon nữa rồi. Ngon quá. Ta-da, vậy là cuối cùng sau một thời gian chờ đợi thì chúng mình đã có sen nhãn dừa rồi mọi người ạ. Bây giờ mình sẽ ăn thử. Một ly này nhìn nó nhạt nhẽo thôi nhưng mà mùa hè chỉ cần như thế này là đủ, nó đã đủ mát rồi. Ở trên thì sẽ có cùi dừa này. Đó, sau đó chúng ta sẽ có những cái hạt, đây những cái viên này thì sẽ là sen nó được bọc trong nhãn mọi người ạ. Ở nhà mình cũng nấu sen nhãn nhưng mà mình sẽ là sen một đằng nhãn một đằng, xúc vào một cái bát xong cho nước đường vào, nhưng không, đây là sẽ bọc lại vào trong và phía dưới còn có trân châu cơ. Đây này, trân châu vừng này, vừng với dừa ở trong này. Đó, mời cả nhà nhá. Ui, tỉnh cả người luôn. Rồi, ăn thử dừa nhé. Sen là bùi xong rồi thêm một chút ngọt từ nhãn và cái củi dừa rất là thơm. Ngon. Còn các bạn thấy không? Bên này là ly hoa nhài trân châu. Đó, sẽ có thêm cả thạch đen nữa. Nhìn cũng khá là ngon và mát. Đấy, nói chung đây là hai món đặc sản mùa hè ở cái quán này thì các bạn có thể ghé qua chè 4 mùa ở Hàng Cân để thưởng thức nhé. Đó, và cuối cùng thì chúng ta cũng đã kết thúc cái food tour ngày hôm nay rồi. Nên tin rằng một cái food tour buổi sáng dù chỉ có 3 quán thôi nhưng mà đã mang lại cho các bạn một cái trải nghiệm rất là Hà Nội vào buổi sáng trước khi trời nó kịp oi và nắng và nóng và rất nhiều thứ. Các bạn thấy không? Áo mình bắt đầu ướt hết rồi. Đó, Hà Nội mùa hè nó là như vậy đấy. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi clip. Đừng quên like, share, subscribe kênh YouTube của Ninh, cũng như là giúp Ninh đạt được nút bạc, đạt được rồi nút vàng bằng cách chia sẻ clip này đến cho tất cả mọi người. Cảm ơn các bạn. Còn bây giờ xin chào, hẹn gặp lại trong các tập sau. Bye bye.